xúc được con người thường cảm thấy nhất của thú lông, địa điểm và thế giới của con dù vẫn là một thú vật sự vì sự quan trọng của con người và diễn ra sự sự và động vật công nghiệp dù là một trong số ít động vật được nuôi để lấy thịt, thịt cừu là nguồn thực phẩm phổ biến ở nhiều nước châu Âu, châu Mỹ, châu Á và ở những vùng thảo nguyên. Lợn được coi là những loài động vật thông minh nhất, chỉ xếp sau tinh tinh, cá heo và voi. Động vật nhai lại chân có móng, có sau chó và có lẽ cùng ngắn đẻ. Vùng đồng bằng đến rừng đồi núi. Ngoài ra dê được phân làm hai nhóm là dê hoang và dê hoang. Dê hoang hay dê rừng ăn đầu đàn là những con vật nuôi thường niên rừng đồi núi. What?